Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi đánh bay Lăng Vân đạo nhân đến trước mặt hoàng đế và toàn bộ văn võ báo quan triều thần, Tần Mục đã được gọi lên diện kiến. Lúc này đây, Xuyên Phong đế không hề tức giận mà lại tỏ ra vô cùng hiếu kỳ và hứng thú. Bộ dáng và cử chỉ hòa ái của ông khiến Tần Mục cảm thấy có chút gần gũi. Chính vì thế khi được hỏi về xuất thân, hắn đã thành thật khai báo rằng mình đến từ Đại Khư. Lời này vừa dứt, Tần Phi Nguyệt liền từ trong hàng quần thần bước ra, khẩn thiết tâu xin bắt giữ Tần Mục vì hắn là vứt bỏ dân và có liên quan đến Thiên Ma giáo. Không chỉ vậy, Cố Ly Noãn nhận ra kẻ đã hớt tay trên thiếu bảo kiếm của mình thì cay cú lắm. Ông ta cũng liền đứng ra vạch trần Tần Mục với tội cố ý qua mặt thị kính để lẻn vào lãnh thổ Duyên Khang. Đây là tội theo lý phải xử tử. Nghe một lời này, Linh Dục Tú vô cùng lo lắng. Trong lúc tất cả mọi người tưởng Xuyên Phong đế sẽ nổi giận, thì ông bất ngờ phong Tần Mục làm môn sinh của thiên tử. Đồng thời, thẳng thừng bác bỏ những cáo buộc vừa rồi và khẳng định rằng mọi con dân, dù là dân bị thần vứt bỏ, đều là chúng sinh của trẫm. Bên cạnh đó, hoàng đế cũng chỉ ra Thiên Ma giáo là môn phái nằm dưới sự quản lý của triều đình. Thậm chí, ông còn khen ngợi thiếu niên tổ sư vì đã đưa đệ tử Thiên Ma giáo vào Thái Học viện. Nhưng cơ hội này, Xuyên Phong đế mạnh mẽ tuyên bố ý chí cải cách triều đình, khẳng định các tông phái phải phụ thuộc quốc gia và những ai phản đối quốc sư chính là phản đối ý chỉ của chính ngài. Sau khi Tần Mục trở thành môn sinh của thiên tử, kỳ thi tiếp tục diễn ra. Chỉ có một sĩ tử Hàn môn, Tư Vân Hương lọt vào Thái Học viện, còn lại đều là con cháu danh môn vọng tộc. Điều này khiến Tần Mục vô cùng lo lắng. Hắn nhận ra sự bất công về tài nguyên đang tạo ra khoảng cách lớn giữa sĩ tử Hàn môn và con cháu danh gia. Hắn lo sợ rằng nếu tình trạng này tiếp diễn, giới cao tầng của Duyên Khang quốc sẽ bị thao túng bởi các thế lực danh môn vọng tộc và tông phái, dẫn đến sự bất ổn và sụp đổ của đế quốc. Nỗi lo lắng này được Tần Mục bày tỏ khi hắn có cơ hội gặp gỡ và trò chuyện riêng với thiếu niên tổ sư tại Thái Học viện. Lúc bấy giờ, Văn Nguyên tổ sư cũng liền tiết lộ cho hắn biết quốc sư Duyên Khang đang phải đắp chăn thử oxy vì bị 3 lão quái vật đập hội đồng và Duyên Khang quốc đang đứng trước nguy cơ diệt vong. Dù vậy, quốc sư đã tương kế tựu kế để dụ những kẻ phản đối lộ diện. Trong tình hình đó, để thử thách khả năng của Tần Mục, thiếu niên tổ sư đã hỏi hắn về con đường tương lai của Thánh giáo. Không ngờ Tần Mục lại đề xuất một con đường táo bạo, đó là để Thánh giáo phụ thuộc vào Duyên Khang. Ban đầu, tổ sư tỏ vẻ giận dữ và nghĩ rằng đưa Thánh giáo vào tay con báo này chắc được 5 bữa nửa tháng là mất tên. Thế nhưng, Tần Mục lại nghiêm túc giải thích rằng giáo lý Thánh giáo có thể tương đồng với hành vi của quốc sư Duyên Khang và sự phụ thuộc này sẽ giúp Thánh giáo phát triển. Hắn còn chỉ ra điểm yếu trong hệ thống giáo dục hiện tại của quốc sư, dự đoán rằng 200 năm sau, sự bất công sẽ dẫn đến oán tham bùng phát, tạo cơ hội cho Thánh giáo thống nhất thiên hạ. Đến lúc này, thiếu niên tổ sư cũng thừa nhận với hắn rằng mình cũng từng có ý niệm muốn bất tri bất giác biến Duyên Khang quốc trở thành Thánh giáo, nhưng ông và quốc sư đều chưa thể hoàn thành đạo thánh nhân. Vì vậy, ông quyết định giao trọng trách này cho Tần Mục và hứa sẽ tọa trấn mấy năm để bảo hộ hắn. Cảm thấy trọng trách nặng như gánh tim liên quân mà đồng đội toàn AFK, Tần Mục hơi rén. Thế nhưng, tổ sư trấn an rằng khi ông còn sống, không ai dám động đến hắn, kể cả quốc sư Duyên Khang. Văn Nguyên còn tiết lộ rằng công pháp thống nhất của Đại Dục Thiên Ma Kinh chỉ được truyền cho giáo chủ và Tần Mục sẽ được Lệ Thiên Hành truyền lại khi lên làm thánh giáo chủ. Điều này khiến hắn kinh ngạc vì tưởng Lệ Thiên Hành đã bị sát hại. Ngoài ra, thiếu niên tổ sư cũng giúp Tần Mục tu bổ đồ hình hành công của bá thể Tam Đan Công, cảnh giới ngũ diệu, mặc dù chỉ là bản tàn khuyết và có thể là điểm yếu chí mạng nếu gặp đối thủ mạnh. Sau cuộc gặp gỡ định mệnh với thiếu niên tổ sư, Tần Mục trở về sĩ tử cư chuyên tâm tu luyện bá thể Tam Đan Công. Vừa yên ổn được vài ngày thì ăn ngay biến căng đầu tuần, một nhóm sĩ tử hệ chất lượng cao muốn dạy dỗ tên vứt bỏ dân vì cho rằng hắn làm ô danh Thái Học viện. Tần Mục giả vờ đồng tình rồi dẫn họ đến phòng vệ dung. Trước khi ra tay, hắn hỏi đám người kia rằng ở đây có cho phép lấy mạng người khác không? Khi nhận được câu trả lời là không, hắn tiếc nuối cảm thán, kinh thành thật nhiều quy củ, chẳng giống như Đại Khư chúng ta. Dứt lời, Tần Mục khóa chặt cửa lại, rồi dùng ma âm và thần thông như Nhật Chiếu Dương Hồn Không Trung luyện và đạn chỉ kinh lôi tỷ bá thủ, khống chế đám sĩ tử khiến họ tự tấn công lẫn nhau. Sau một lát, Vệ Dung tỉnh lại thì bất ngờ thấy phòng mình tan hoang, các sĩ tử khác đều bị cắm đầu vào tường. Tên Mộc hoảng hốt, lo lắng vì những sĩ tử này đều là con cháu thế gia Đại Việt, việc Tần Mục đánh họ sẽ gây họa lớn. Thế nhưng, Tần Mục lại làm ra cái bộ dạng ta đây không sợ bố con thằng nào. Đúng lúc này, một sĩ tử tỉnh lại hăm dọa sẽ trả thù. Tần Mục giận dữ, kéo tên gia hỏa kia ra khỏi phòng. Sau đó, dùng tinh huyết trên đầu hắn ta viết 2 hàng chữ: quét ngang kinh thành không địch thủ, chân đá 800 Thái học sĩ lên tường và một dòng vô địch ngũ diệu lên cửa. Sau đó, hắn cắm tên sĩ tử kia xuống đất, chỉ chừa lại một cái đầu. Cái thói ngang ngược bá đạo này đúng là cháu ruột của mấy vị gia gia ở Tà Lão thôn đúng không các bạn? Không lâu sau, các sĩ tử khác tỉnh lại thì tức giận và xấu hổ vô cùng. Vệ Dung trấn an bọn họ rằng mình là người Vệ gia phủ quốc công. Tên Mộc quả quyết, nhà tôi 3 đời không biết Tần Mục là ai và hứa sẽ giữ kín chuyện mất mặt này cho mọi người. Vậy là đám người kia quyết định rút lui để chữa trị vết thương và nói rằng ngày mai sẽ lấy lại thể diện. Thế nhưng, khi đi ngang qua chỗ ở của Tần Mục, thấy những dòng chữ trên tường và cửa cùng với đồng đội bị cắm xuống đất, sắc mặt ai nấy đều tái nhợt, bọn họ quyết tâm sẽ trả thù Tần Mục bằng mọi giá. Đến đây thì cũng hết tập 40 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.